Lời hứa 10 năm giữa Tiêu Chiến và Dương Tử, dù không hề có bất kỳ xác nhận chính thức nào từ các bên liên quan, đã bị các kênh marketing thổi phồng thành một hợp đồng trọn đời. Một trong những mánh khóe phổ biến nhất trong ngành giải trí Trung Quốc là biến những tương tác lịch sự thành mối quan hệ riêng tư, trong đó trí tưởng tượng của người hâm mộ chỉ đóng vai trò là công việc tự do cho việc quảng bá. Cái gọi là lời hứa 10 năm, từ chuyện fanfic đến nhận thức của công chúng, hoàn toàn dựa vào việc phát lại những nội dung cũ và cụm từ mọi người đang chờ đợi. Một trong những mánh khóe phổ biến nhất trong ngành giải trí Trung Quốc là thổi phồng một sự hợp tác bình thường thành mối quan hệ riêng tư, rồi dụ dỗ người hâm mộ tin rằng chúng ta đang ủng hộ cặp đôi này. Thành thật mà nói, đây không phải là việc tận hưởng sự lãng mạn, mà là việc sử dụng trí tưởng tượng của bạn để tạo ra sự chú ý cho người khác. Câu chuyện về Tiêu Chiến và Dương Tử dường như là một lời hứa 10 năm đang lan truyền rộng rãi, thực chất lại thiếu bất kỳ xác nhận chính thức nào từ các bên liên quan. Tất cả là nhờ nội dung do người hâm mộ tạo ra, các tài khoản tiếp thị tô điểm thêm câu chuyện và sự khéo léo của các biên tập viên video ngắn, cuối cùng biến dịch vụ hậu mãi của một bộ phim truyền hình thành một hợp đồng trọn đời giữa hai diễn viên. Bạn thực sự nghĩ rằng ngành giải trí sẽ thề thốt với bạn sao? Bạn thực sự nghĩ rằng mỗi khi người nổi tiếng xuất hiện cùng nhau đều mang một ý nghĩa định mệnh sao? Đừng ngớ ngẩn. Đó gọi là sự chuyên nghiệp lịch sự, còn điều bạn đang làm là tự tạo ra bộ phim của riêng mình. Phần thú vị nhất của toàn bộ sự việc này không phải là lời hứa 10 năm mà là cách nó dần dần biến từ chuyện fanfic thành một sự hiểu biết công khai. Nó bắt đầu chỉ là một chút tiếc nuối dai dẳng giữa những người hâm mộ bộ phim lời thề tình yêu. Ngay cả sau khi bộ phim kết thúc, sự náo động vẫn chưa hoàn toàn lắng xuống, và người hâm mộ, không muốn buông bỏ, bắt đầu tự mình mở rộng câu chuyện. Họ ghép nối những câu nói đầy cảm xúc như hẹn gặp lại sau 10 năm và cuộc đời tôi vẫn chưa kết thúc, dễ dàng khiến họ rơi nước mắt. Vấn đề là, các cộng đồng người hâm mộ rất giỏi trong việc thay thế tôi hy vọng bằng họ đã hứa, và tôi nghĩ điều đó có thể xảy ra bằng chắc chắn rồi. Cuối cùng sử dụng kịch bản tưởng tượng này như một vũ khí để giáng một đòn vào thực tế. Điều bạn thấy là lãng mạn thực chất là sự lợi dụng tâm lý. Thậm chí còn trắng trợn hơn là các tài khoản marketing đặc biệt thành thạo trong việc này, biết rằng lưu lượng truy cập hiện tại không có giá trị, nhưng cảm xúc thì có. Các tiêu đề như lời hứa 10 năm sắp được thực hiện, kịch bản hợp tác lần thứ 2 đã sẵn sàng, và màn ăn mừng tại lễ trao giải Manole che giấu một manh mối rõ ràng nhắm vào thị trường cấp thấp hơn. Thông điệp cốt lõi rất đơn giản, mồi nhử. Đầu tiên, họ dụ dỗ bạn, sau đó sử dụng ảnh chụp màn hình mờ, hình ảnh cũ được đăng lại, chỉnh sửa và phối lại với nhạc nền để kéo dài một khoảnh khắc 3 giây của đoạn phim được chia sẻ thành một màn kịch cảm xúc dài 30 giây. Cho dù đó là thật hay không thì cũng không quan trọng, một khi sự hào hứng lắng xuống, họ chỉ đơn giản là đóng gói lại và chuyển sang bài đăng tiếp theo. Nước mắt của người hâm mộ và khán giả là nguồn thu hút ổn định nhất của họ. Cái tên Tiêu Chiến và Dương Tử khi kết hợp với nhau tự nhiên tạo ra những chủ đề thịnh hành. Một người là ngôi sao hàng đầu với những tranh cãi vốn có, người kia có độ nhận diện quốc gia cao và sức hút khán giả ổn định. Sự hợp tác của họ được coi là một sản phẩm ăn theo. Nhưng chính kiểu kết hợp này lại phù hợp nhất để được sử dụng như một công cụ tạo ra lưu lượng truy cập. Lý do rất đơn giản, càng quen thuộc, mọi người càng dễ tưởng tượng ra một câu chuyện đằng sau họ, phim của họ càng nổi tiếng vào thời điểm đó, người hâm mộ càng dễ coi họ như những hình tượng ánh trăng tráng. Nhiều dịch vụ hậu mãi đẳng cấp thần thánh trong ngành giải trí Trung Quốc thực chất không phải là việc các diễn viên xây dựng mối quan hệ, mà là người hâm mộ lấp đầy những khoảng trống trong cuộc sống của chính họ. Thiếu những hình dung thực tế, họ gắn trong một bộ phim, một sự tương tác, hay một lễ trao giải một ý nghĩa định mệnh, như thể miễn là họ vẫn ở trong cùng một khung hình, những kỳ vọng thời trẻ của họ vẫn chưa hoàn toàn biến mất. Nhưng câu hỏi đặt ra là, các ngôi sao có nghĩa vụ phải đáp ứng những tưởng tượng kiểu này đến mức nào? Câu trả lời khá phũ phàng, hầu như không có. Công việc cốt lõi của một diễn viên là diễn xuất vào các dự án thương mại, định vị bản thân một cách phù hợp để biểu diễn, quảng bá, xuất hiện trên sân khấu và nhận giải thưởng. Còn về việc bạn tưởng tượng liệu họ có quên nhau suốt 10 năm hay có giữ lời hứa hay không, đó là sự tiêu thụ cảm xúc của riêng bạn, không phải là một phần nghĩa vụ của họ. Nhiều người hâm mộ tuyên bố, chúng tôi chỉ yêu thích tác phẩm của họ, nhưng đồng thời lại khao khát một mối tình lãng mạn được dàn dựng ngoài đời thực. Sự mâu thuẫn này khá trơ trêu. Bạn nói rằng bạn đang ghép đôi các nhân vật, nhưng thực chất bạn đang ghép đôi chính nỗi ám ảnh của mình về tình yêu và sự viên mãn. Hơn nữa, việc họ xuất hiện cùng nhau tại lễ trao giải Manole không nên được coi là một cam kết lịch sử nào đó. Các lễ trao giải về cơ bản là những cuộc tụ họp xã giao quy mô lớn mang tính lịch sự, một cái bắt tay, một cái gật đầu, một nụ cười giữa các đồng nghiệp là phép lịch sự cơ bản. Những gì bạn thấy trên màn ảnh thường không phải là tình cảm chân thành, mà là sự chuyên nghiệp, một vẻ ngoài lịch thiệp được rèn luyện. Ngành công nghiệp giải trí Trung Quốc từ lâu đã hoàn thiện hệ thống này. Ai nên đứng với ai có khả năng tạo ra sự chú ý khi xuất hiện cùng nhau, ai ở phía trước và ai ở phía sau, ai giơ tay để tạo thêm cuộc thảo luận, mọi thứ đều được cân nhắc kỹ lưỡng. Cái gọi là tương tác tự nhiên về cơ bản là một chiêu trò rủi ro thấp được tính toán thông qua vô số chiêu trò PL, không gây khó chịu cũng không hứa hẹn điều gì,
chỉ để lại đủ chỗ cho giới truyền thông và khán giả suy đoán. Những người trong cuộc thực sự biết rằng điều quý giá nhất giữa các ngôi sao hàng đầu không bao giờ là mối quan hệ của họ sâu sắc đến mức nào, mà là liệu nó còn có thể được sử dụng để khai thác thêm nữa hay không. Sau khi một bộ phim truyền hình kết thúc, độ nổi tiếng của nó sẽ tự nhiên giảm xuống. Tuy nhiên, thực tiễn hiện tại liên quan đến một chuỗi 4 chiều giữa nhóm sản xuất, người dẫn dắt người hâm mộ, các tài khoản tiếp thị, các trang web của người hâm mộ và các biên tập viên nội dung, giúp bảo toàn hiệu quả độ nổi tiếng của chương trình như một tài sản dài hạn. Cái gọi là lời hứa 10 năm là chiêu trò dễ nhất trong toàn bộ chuỗi này. Nó không cần nội dung mới, không cần thông báo chính thức, không cần chuyện tình cảm thực sự. Nó chỉ đơn giản là phát lại những cảnh quay cũ với dòng chữ mọi người đang chờ đợi. Ai là người dễ bị lừa nhất? Những người đầu tư tình cảm vào cặp đôi trên màn ảnh. Dĩ nhiên, không chỉ vì họ hâm mộ người nổi tiếng, họ đang theo đuổi một giấc mơ bị trì hoãn. Đằng sau điều này là một lọc tâm lý rất thực tế gọi là tâm lý sợ mất mát. Con người cảm nhận về mất mát mạnh mẽ hơn nhiều so với được lợi. Vì vậy, khi một bộ phim truyền hình, một cặp đôi hay một giấc mơ kết thúc, nhiều người không buông bỏ mà lại cảm thấy hoan giận. Càng oán giận, họ càng cố gắng bù đắp, và càng cố gắng bù đắp, họ càng dễ bị các chiêu trò tiếp thị dẫn dắt sai đường. Do đó, lời hứa 10 năm trở thành một lối thoát cho sự oán giận, một bao bì cho sự hối tiếc. Đó không phải là sự thật, đó là một loại thuốc trấn an, và một loại thuốc trấn an cực kỳ ngọt ngào. Vấn đề là, quá nhiều thuốc trấn an khiến bạn ảo tưởng, làm mờ ranh giới của bạn, và cuối cùng biến bạn từ một khán giả thành một người viết kịch bản tự do cho người khác. Ngành kinh doanh hiệu quả nhất trong ngành giải trí Trung Quốc là khuếch đại vô hạn khả năng và sau đó miêu tả chưa xảy ra là sắp xảy ra. Tất cả những tin đồn lan truyền trên mạng về các màn hợp tác lần thứ hai, các bộ phim truyền hình như Thinking Viewer Before, các chương trình giải trí chung và các hợp đồng quảng cáo chung về cơ bản đều theo cùng một mô típ. Đầu tiên, tung thông tin, sau đó thăm dò dư luận, rồi đánh giá ý kiến công chúng. Chỉ cần đủ sức hút, giới đầu tư sẽ đổ xô vào. Chỉ cần có đầu tư, hoạt động marketing sẽ được đẩy mạnh, và hoạt động marketing càng được đẩy mạnh, người hâm mộ càng tin tưởng hơn. Nhiều người nghĩ rằng chính người nổi tiếng tự tung thông tin, nhưng điều đó không nhất thiết đúng. Thường thì, đó là đội ngũ bên ngoài đang thăm dò thị trường để xem liệu sự kết hợp này có thể tạo ra làn sóng lợi nhuận thứ hai hoặc thậm chí thứ ba hay không. Các dự án giải trí không bao giờ được thúc đẩy bởi tình yêu chân thành, chúng được thúc đẩy bởi lợi nhuận đầu tư. Sự thành công của một dự án không phụ thuộc vào việc bạn ủng hộ nó chân thành đến mức nào, mà phụ thuộc vào việc bạn có thể thu hồi vốn đầu tư hay không. Cái gọi là khó khăn của màn hợp tác lần thứ hai thực chất không phải là vấn đề tránh nghi ngờ như người hâm mộ tưởng tượng. Vấn đề nằm ở thực tế xung đột lịch trình, tiền lương, sự phù hợp dự án, sự phù hợp vai diễn và nguồn lực của nền tảng. Tuyển chọn diễn viên không đơn giản như việc ghép hai tấm áp phích lại với nhau. Nó liên quan đến cả một dây chuyền sản xuất, kịch bản, bên kiểm soát, nhà tài trợ, điều khoản tài trợ của nền tảng và chiến lược phát sóng. Ngay cả khi cả hai bên thực sự sẵn lòng, dự án thậm chí có thể không khả dụng, hoặc thậm chí có thể không tồn tại. Nhiều thông tin rò rỉ nội bộ thực chất chỉ là việc đóng gói các bước tiền sản xuất cơ bản nhất trong ngành công nghiệp điện ảnh và truyền hình thành đã hoàn tất, sau đó dựa vào thông tin từ người hâm mộ để tạo ra ảo tưởng rằng chỉ còn một bước nữa là đến thông báo chính thức. Trên thực tế, nó còn lâu mới chỉ là một bước, toàn bộ dự án thậm chí có thể chưa được phê duyệt. Hơn nữa, ngày nay, thứ có giá trị nhất không phải là tin tức thật, mà là tin giả trông có vẻ thật. Các tài khoản tiếp thị hiểu điều này rất rõ, vì vậy tiêu đề của họ luôn chỉ đúng một nửa, và nội dung của họ luôn là theo nguồn tin nội bộ, người trong ngành tiết lộ, hoặc một cư dân mạng phát hiện. Bạn thấy đấy, họ không bao giờ dám đưa ra tuyên bố dứt khoát, bởi vì nói ra điều đó có nghĩa là phải chịu trách nhiệm. Sự mơ hồ có nghĩa là ngay cả khi sau này họ bị chứng minh là sai, họ vẫn có thể tái xuất và tiếp tục hoạt động. Các nền tảng video ngắn là đồng phạm, chỉnh sửa các đoạn phim cũ, thêm đếm ngược 10 năm và nhạc nền sướt mướt và chúng có thể khiến mọi người bị cuốn hút chỉ trong 3 giây. Nhưng dù có thể gây nghiện, đừng nhầm lẫn điều đó với sự thật. Ngành công nghiệp giải trí dạy chúng ta mỗi ngày rằng cảm xúc có thể bị chi phối, nhưng bằng chứng không phải lúc nào cũng tồn tại. Đây không phải là lần đầu tiên điều này xảy ra, và cũng sẽ không phải là lần cuối. Có bao nhiêu bộ phim truyền hình đã kết thúc với việc người hâm mộ mơ mộng về dịch vụ hậu mãi trở thành hiện thực. Khi đó, một cái nhìn từ một cặp đôi nào đó có thể được hiểu là tín hiệu hòa giải, một lần xuất hiện cùng nhau có thể được hiểu là tái khơi lại tình xưa, và các chủ đề thịnh hành tràn ngập tôi biết họ là thật. Nhưng điều gì đã xảy ra? Sự thật thường là phim truyền hình, và đời thực là đời thực, họ là hai người khác nhau trên sân khấu và ngoài đời. Nhìn lại xa hơn, có bao nhiêu cặp đôi được gọi là hoàn hảo đã đường ai nấy đi hoặc hoàn toàn bị lãng quên sau khi cơn sốt lắng xuống. Khán giả dễ dàng bị mắc kẹt trong ảo tưởng hoàn hảo, tin rằng chỉ cần họ đầu tư đủ, câu chuyện sẽ có một kết thúc tốt đẹp. Tuy nhiên, ngành công nghiệp giải trí không bao giờ hành động theo mong muốn của khán giả, nó hành động theo luật thương mại. Thường không có phần tiếp theo, chỉ có sự hoài niệm.
Lấy Tiểu Chiến và Dương Tử làm ví dụ, đó giống như một trường hợp điển hình của lạm dụng sự nổi tiếng. Cả hai đều là những nghệ sĩ nổi tiếng, được bàn tán nhiều. Việc hợp tác trong một bộ phim truyền hình có nghĩa là hình ảnh của họ sẽ cùng có lợi cho nhau, và người hâm mộ đương nhiên hiểu điều này là sự cộng hưởng. Nhưng sự cộng hưởng không đồng nghĩa với một mối quan hệ thực sự ăn ý trong nghề nghiệp không đồng nghĩa với những lời hứa riêng tư, và việc xuất hiện cùng nhau trước công chúng không đồng nghĩa với một cam kết trọn đời. Thường thì, người hâm mộ sẵn sàng đào sâu vào mối quan hệ này không phải vì có nhiều bằng chứng, mà vì họ khao khát có được một người mà họ có thể liên tục tiêu thụ. Đừng đánh giá thấp tâm lý này. Một khi một cặp đôi trở thành điểm tựa tinh thần, nội dung liên quan sẽ lan truyền nhanh chóng, ngày càng lớn mạnh cho đến khi ngay cả những người quan sát bình thường cũng tin đó là sự thật. Khía cạnh tàn nhẫn nhất của kiểu thao túng lưu lượng truy cập này là nó nâng tầm mọi tương tác bình thường lên thành mật mã bí mật, diễn giải mọi hành vi chuyên nghiệp bình thường là sự hiểu biết lẫn nhau. Một cái đập tay có nghĩa là đang có chuyện gì đó xảy ra, một nụ cười có nghĩa là đang có chuyện gì đó xảy ra, thậm chí một cuộc gặp gỡ tình cờ tại một lễ trao giải cũng có nghĩa là đang có chuyện gì đó xảy ra. Đến lúc này, sự thật không còn quan trọng nữa, điều quan trọng là các biểu tượng. Càng nhiều biểu tượng, câu chuyện càng hoàn chỉnh, càng dễ bán. Nhiều chủ đề thịnh hành trong ngành giải trí Trung Quốc không bao giờ dựa trên sự kiện, mà dựa trên biểu tượng. Mọi người không đọc tin tức, họ đang quyết định xem họ có sẵn sàng tiếp tục tin vào một phiên bản cụ thể nào đó hay không. Nếu bạn tin, nó sẽ trở thành hiện thực. Nếu bạn không tin, nó vẫn có thể được tiếp thị là cả Internet đang chờ đợi điều đó. Do đó, bạn sẽ thấy rằng nhiều người hâm mộ thực chất không phải đang theo dõi người nổi tiếng, mà là đang duy trì một câu chuyện cho phép họ tiếp tục đầu tư vào mối quan hệ đó. Lời hứa 10 năm về cơ bản là một chiến thắng cho câu chuyện của người hâm mộ, chứ không phải là bằng chứng về mối quan hệ của người nổi tiếng. Nó kéo dài khung thời gian, gói gọn sự chờ đợi như một mối tình lãng mạn, và sự không chắc chắn như định mệnh, khiến mọi người cảm thấy rằng miễn là họ kiên trì, cuối cùng cái kết sẽ đến. Nhưng thực tế là nhiều sự chờ đợi cuối cùng không dẫn đến sự thỏa mãn, mà là một nhận thức phũ phàng. Khi dự án kết thúc, các diễn viên bận rộn với cuộc sống riêng của họ, và những bộ phim truyền hình mới cùng những cặp đôi mới xuất hiện, những câu chuyện cũ tự động nguội lạnh, để lại cảm giác khó xử tôi đã thực sự đầu tư vào nó hồi đó. Kịch bản này đã diễn ra quá thường xuyên trong suốt lịch sử, hầu như mọi thế hệ người nổi tiếng đều đã khuất phục trước nó. Trong những ngày đầu của phim truyền hình thần tượng, vô số cặp đôi trên màn ảnh được người hâm mộ sử dụng làm hình mẫu ngoài đời thực, chỉ để rồi sự nổi tiếng của họ giảm dần sau khi bộ phim kết thúc, hoàn toàn dựa vào sự suy đoán. Sau đó đến kỷ nguyên của các video ngắn, khiến việc tạo ra các tác phẩm phái sinh từ tài liệu cũ trở nên dễ dàng hơn. Người hâm mộ có thể chỉnh sửa bất kỳ khoảnh khắc nào thành cảnh huyền thoại. Sau này, kỷ nguyên dữ liệu trở nên tàn nhẫn hơn, độ nổi tiếng, chủ đề, lượt xem trong ứng dụng và bảng xếp hạng siêu chủ đề đều có thể được sử dụng để tạo ra bầu không khí, khiến người ta có cảm giác rằng càng nhiều cuộc thảo luận thì mối quan hệ càng chân thực. Nhưng trên thực tế, dữ liệu càng nóng, càng cho thấy đây là một ngành kinh doanh. Ai liên tục cung cấp nội dung thì càng liên tục gặt hái được thành quả về mặt cảm xúc. Cảm xúc chân thật, tự nhiên sẽ không được bán như vậy, bởi vì những điều tự nhiên không cần phải được thổi phồng liên tục. Những gì Tiểu Trọng đã trải qua trong những năm qua, và cách Dương Tử duy trì vị thế của mình, thì ai trong ngành cũng hiểu rõ. Để vượt qua cơn bão tranh cãi, một ngôi sao hàng đầu dựa vào đội ngũ của mình để kiểm soát tốc độ, sản xuất những tác phẩm chất lượng để duy trì sự nghiệp và tránh những sự cố lớn trước công chúng. Một diễn viên nổi tiếng, để giữ được sự yêu mến của công chúng, dựa vào việc giảm thiểu sai lầm, tránh bộc phát cảm xúc và tránh bị ràng buộc quá mức vào một dự án cụ thể. Cả hai đều không phải là điều dại dột, ai lại tự nguyện trở thành một phần phụ thuộc của một loại hợp đồng 10 năm nào đó vào thời điểm này. Điều mà người nổi tiếng sợ nhất không phải là thiếu người hâm mộ, mà là bị choáng ngợp bởi lượng fan quá mức, mất hết ranh giới, và mọi tương tác bình thường đều bị phân tích quá mức, mọi khoảnh khắc riêng tư bị soi mói đến mức tổn thương. Những người thực sự coi mình là nhân vật chính trong một câu chuyện chắc chắn sẽ phải chịu một cú ngã đau đớn trong thực tế. Nói một cách thực tế hơn, đội ngũ quản lý của nghệ sĩ nào ngày nay lại không hiểu về quản lý rủi ro. Họ tương tác trước công chúng khi có thể, bày tỏ lòng biết ơn khi thích hợp và duy trì sự lịch sự, nhưng không bao giờ để lại chỗ cho sự mơ hồ hay chỉ trích. Bởi vì một khi điều gì đó đã được nói ra, sẽ có trách nhiệm, sau đó người hâm mộ sẽ đặt câu hỏi, giới truyền thông sẽ đặt câu hỏi, nhà đầu tư sẽ đặt câu hỏi, và thậm chí cả hợp đồng và các thỏa thuận kinh doanh cũng có thể bị ảnh hưởng bởi dư luận. Câu nói bất cứ điều gì không được công bố chính thức đều không có giá trị không phải là sự lạnh lùng, đó là quy tắc. Ngành công nghiệp giải trí không kể chuyện cổ tích, đó là về việc để lại dấu vết, duy trì một câu chuyện nhất quán và giảm thiểu rủi ro. Những gì bạn thấy lãng mạn trên màn ảnh có thể chỉ là một hình ảnh tiêu chuẩn trong cẩm nang công việc của họ. Do đó, điều nực cười nhất về cái gọi là lời hứa 10 năm được thổi phồng liên tục không phải là người hâm mộ, mà là những người cố tình giả vờ như nó là sự thật, những người cố tình gây rối bất chấp việc thiếu bằng chứng. Họ hiểu rất rõ rằng cái gọi là sự ngọt ngào được bán cho những người sẵn sàng trả tiền,
Cái gọi là sự chờ đợi chỉ là cách để giữ cho mọi người chờ đợi. Chừng nào mọi người còn muốn nghe câu chuyện, nó sẽ không bao giờ kết thúc. Vấn đề là, câu chuyện càng kéo dài, càng dễ quên rằng hai cái tên trên sân khấu chủ yếu là mối quan hệ chuyên nghiệp, và chỉ thứ yếu mới là biểu tượng được chiếu lên công chúng. Nếu bạn thực sự hỏi liệu Tiêu Chiến và Dương Tử có cái gọi là lời hứa 10 năm hay không, câu trả lời rất đơn giản, không có xác nhận chính thức, không có tuyên bố nào từ cả hai người, không có thông báo chính thức nào từ các công ty quản lý của họ. Tất cả những gì tồn tại chỉ là một vở kịch tự dựng lên bởi các nhóm người hâm mộ, được thúc đẩy bởi các tài khoản tiếp thị và được khuếch đại bởi các thuật toán của nền tảng. Cái gọi là thỏa thuận rất có thể chỉ là cái cớ để một số người từ chối rời khỏi chuyến tàu, và cái gọi là sự thỏa mãn chẳng hơn gì ảo tưởng rẻ tiền của thời đại chạy theo lợi ích. 9 trong 10 lần, sự ngọt ngào trong ngành giải trí chỉ là đường nhân tạo, ngọt ngào lúc đầu, nhưng dư vị giả tạo, và gây buồn nôn nếu lạm dụng. Nhưng tôi cảm thấy động lực này cũng làm chậm phản ứng của cô ấy đối với một số chi tiết nhỏ nhặt. Tâm trí cô ấy đang bận rộn với những vấn đề quan trọng. Cô ấy quá háo hức để cho công việc của mình tự nói lên tất cả. Những điều nhỏ nhặt tưởng chừng như không đáng kể đang bị bỏ qua. Càng lên cao, những người ở dưới càng khắt khe hơn. Những lỗi lầm tưởng chừng như nhỏ nhặt lại trở thành thước đo ở đỉnh cao, đánh giá mọi hành động của bạn. Lần này Dương Tử không kéo dài mọi chuyện. Vấn đề đã rõ ràng, và cô ấy đã xử lý nó một cách dứt khoát, không để lại chỗ cho lời đồn đại. Không có bài luận dài dòng, không có lời giải thích xào rỗng. Cô ấy chỉ đơn giản là nhấn nút xóa, làm sáng tỏ mọi chuyện. Thật nhanh chóng, mang đến lời giải thích cho những người đang xem phim. Tôi không muốn đây chỉ là một chiêu trò PR để xoa dịu dư luận. Cô ấy cần hiểu rằng việc giành được giải thưởng nữ diễn viên xuất sắc nhất sẽ thay đổi con đường của cô ấy. Cô ấy có nhiều tự do hơn trong việc lựa chọn kịch bản và kiếm được nhiều tiền hơn. Nhưng điều này không có nghĩa là bạn có thể lơ là cảnh giác. Các quy tắc bây giờ nghiêm ngặt hơn. Bạn phải khắt khe hơn với chính mình. Việc rơi nước mắt trên bục phát biểu được cho phép, và việc ghi lại những cảnh đẹp trong chuyến đi của bạn cũng không có vấn đề gì. Tuy nhiên, trước khi nhấn nút gửi, tốt nhất là nên dành 10 giây để kiểm tra kỹ góc ảnh. Có thể có một khuôn mặt không nên xuất hiện ở đó. Hành động này không dễ dàng. Nó quan trọng như việc học thuộc lòng một câu thoại. Bạn không cần phải đoán ý định của người khác, bạn chỉ cần xác nhận rằng khuôn mặt đó phù hợp với quy định. Bỏ qua bước này có thể dẫn đến hậu quả nghiêm trọng. Luôn cảnh giác là dấu hiệu của sự tôn trọng các quy tắc. Đó cũng là việc chịu trách nhiệm về hình ảnh cá nhân của mình. Tình huống của Dương Tử khá đúng lúc. Nó chỉ xảy ra vào một thời điểm nhạy cảm. Cô ấy vẫn giữ giải thưởng Hoa Mộc Lan, và sự chú ý dành cho cô ấy vẫn chưa hề giảm. Giờ đây, mọi người đều đang dõi theo cô ấy. Những người trong ngành đang theo dõi, và cả khán giả trước màn hình cũng đang theo dõi. Ai cũng đang tìm cách định hình lại vị trí và tầm ảnh hưởng của cô ấy. Ở thời điểm quan trọng này, ngay cả một cái chớp mắt hay một lời nhận xét tưởng chừng không đáng kể cũng có thể bị soi xét và phân tích kỹ lưỡng. Không ai quan tâm đó có phải là chuyện nhỏ nhặt hay không. Mọi người chỉ quan tâm liệu nó có trở thành bằng chứng cho thấy cô ấy không đủ năng lực hay không. Thế giới này là như vậy đấy, chẳng có mấy sự công bằng. Dương Tử là người tỉnh táo và có nguyên tắc. Cô ấy hiểu rất rõ những người ngoài cuộc đang thực sự nghĩ gì. Một số người so sánh người bình thường với người nổi tiếng, nói rằng ai cũng đăng ảnh lên mạng xã hội mà không làm mờ mặt, vậy tại sao chỉ tập trung vào việc chỉ trích người nổi tiếng? Thoạt nhìn thì điều này có vẻ hợp lý, nhưng hoàn toàn không thể chấp nhận được. Ai quan tâm đến quyền riêng tư của người bình thường? Người nổi tiếng thì khác, cuộc sống của họ luôn bị soi mói. Nếu ảnh bị rò rỉ, hậu quả sẽ hoàn toàn khác. Hai điều này không cùng đẳng cấp, việc cố gắng so sánh là hoàn toàn sai lầm. Một nhóm trên mạng xã hội có thể chỉ có vài trăm người, hầu hết là người thân hoặc người quen. Dương Tử thì khác, lượng người hâm mộ của cô ấy là không thể phủ nhận. Việc đăng một bức ảnh ngẫu nhiên và có hàng chục triệu người theo dõi là chuyện thường tình. Chỉ cần chọn bất kỳ người nào, chụp ảnh màn hình, lưu lại, và biểu cảm của họ sẽ thay đổi. Đó là cách mà meme ra đời. Mọi người trong nhóm đều đang theo dõi. Việc phán xét và chỉ trích là chuyện bình thường. Trong thế giới này, lưu lượng truy cập đồng nghĩa với quyền lực. Quyền lực không có quy tắc dễ dàng đi chệch hướng. Ranh giới mờ nhạt một cách khó nhận biết. Tôi thực sự thích Dương Tử. Xem cô ấy trong cây sự sống, nguồn năng lượng đó thật hoàn hảo. Không trang điểm, khuôn mặt cô ấy trông hơi sần sùi, nhưng đôi mắt lại thể hiện sự cứng rắn. Cô ấy đã thổi hồn vào nhân vật Bạch Cứa, giống như cơn gió trên cao nguyên, thổi vào mặt nhưng bạn vẫn đứng vững. Sự kiên cường mà cô ấy thể hiện trong phim hoàn toàn khác với sự đúng mực mà cô ấy giữ gìn trong cuộc sống riêng tư. Diễn xuất là một màn trình diễn, nhưng tính cách thật sự của một người lại ẩn giấu đằng sau hậu trường. Chỉ xem ai đó diễn xuất tốt trên màn ảnh không phải là tài năng thực sự. Bạn phải xem cách họ tương tác với thế giới và đối xử với mọi người và các tình huống xung quanh khi đèn tắt và máy quay tắt. Đó mới là nơi kỹ năng thực sự được bộc lộ. Mọi người đều hiểu tầm quan trọng của việc cân nhắc cảm xúc của bạn diễn trước ống kính. Nhưng khi nói đến những vấn đề riêng tư như đăng ảnh,
Họ lại quên mất những người lạ trong khung hình. Xóa mặt rất dễ dàng, chỉ vài thao tác trên màn hình, vài giây là xong. Tiết kiệm được chút công sức đó đương nhiên sẽ loại bỏ tất cả những rắc rối phức tạp sau đó. Vấn đề này có những hệ lụy sâu rộng. Nó không chỉ là vấn đề đạo đức cá nhân, nó còn phơi bày các quy tắc của toàn bộ ngành công nghiệp. Những người đang đứng dưới ánh đèn sân khấu cần phải cân nhắc kỹ lưỡng tầm quan trọng của chính mình. Đối với những người bình thường như chúng ta, chụp ảnh và quay video bằng điện thoại là chuyện đơn giản, nhưng chúng ta cần phải lưu ý đến ranh giới. Đừng chỉ nghĩ đến sự thích thú của bản thân mà quên mất rằng có những người thật sự đứng sau ống kính.